Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm một món ăn từ đậu hũ, trứng và thịt băm. Sự kết hợp đơn giản nhưng cho ra hương vị rất tuyệt. Một ý tưởng hay để đổi vị cho bữa cơm gia đình. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cho nước sôi vào thố và cho vô nửa muỗng cà phê muối hòa tan. Và đây là đậu hũ non, mình dùng 400g, cắt ra và mình cho vào đây ngâm trong khoảng 10 phút cho đậu được sạch ha. Sau đó các bạn vớt ra ha. Tiếp theo thì mình cắt hành tím và tỏi. Cho vô cối xay nhuyễn. Các bạn có thể băm nhỏ cũng được ha. Hành lá thì các bạn cắt nhỏ ra. Bước kế tiếp thì mình cho đậu hũ vào thố, dùng tay bóp nhuyễn ra. Lưu ý là món này mình dùng đậu hũ non sẽ mềm thơm và ngon hơn đó các bạn. Khi đậu hũ đã nhuyễn rồi thì mình cho vào đây 3 cái trứng gà để tạo độ kết dính cũng như là giúp cho món ăn béo thơm hơn. Nêm vào đây 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê dầu mè để tạo vị thơm, nửa muỗng cà phê tiêu. Cuối cùng là 1 muỗng canh hành tỏi băm, trộn cho thật đều. Sau đó mình cho qua một cái đĩa hơi sâu lòng, cho hết cái phần đậu hũ trứng qua đây. Và mình dùng muỗng dàn ra cho bằng mặt. Rồi mình cho vào xửng hấp nha. Nước trong nồi đã sôi rồi thì mình cho vào hấp luôn. Mình hấp với lửa vừa nha các bạn. Sau 15 phút thì mình dùng que xiên thử. Nếu thấy trứng không còn dính que, mặt trứng khô là đã chín rồi đó. Mình tắt bếp và gắp ra luôn nha. Thơm quá. Bước cuối là xào thịt nữa là xong nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu. Cho hành tỏi còn lại vào khoảng 1 muỗng canh rưỡi. Phi cho hành tỏi nó thơm lên. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi nó hơi chuyển vàng thì mình cho thịt vào xào. Dùng muỗng tán cho thịt tơi ra nha các bạn. Xào cho đến khi nào các bạn thấy thịt săn lại và nó hơi vàng thơm thì lúc này mình tạm tắt bếp và mình cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh đường. Bạn nào dùng được bột ngọt thì mình cho khoảng 1/3 muỗng cà phê ha. 2 muỗng canh tương ớt. Trộn đều lên, tiếp tục cho thêm 1 chén nước. Hạ lửa nhỏ cho sôi riu riu. Sau đó mình pha 1 muỗng cà phê bột năng với 2 muỗng canh nước để tạo độ sánh. Mình khuấy tan và mình cho vào từ từ. Khuấy đều hỗn hợp lên. Đó, nó sánh như vậy là được rồi nè. Lúc này các bạn nếm thử và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Mình tắt bếp và cho hành lá cắt nhỏ vào. Đổ hỗn hợp thịt lên mặt đĩa đậu hũ trứng, dàn ra và mình rắc thêm một ít hành lá, một ít ớt cắt khoanh nữa cho bắt mắt. Nhìn hấp dẫn chứ nè các bạn. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Món này mình ăn với cơm rất là bắt cơm luôn nha. Sốt thịt rất thơm, vị đậm đà, hơi cay nhẹ và hương thơm của tương ớt kích thích vị giác, được kết hợp với vị bùi của trứng, vị béo của đậu hũ rất ngon và lạ miệng. Hương vị hao hao nó giống như là đậu hũ tứ xuyên nhưng cách làm lại đơn giản hơn rất nhiều. Bạn nào thích làm đậu hũ tứ xuyên, mình cũng đã có clip chia sẻ. Các bạn vào link bên dưới video phần mô tả để xem ha. Với nguyên liệu dễ tìm, các bạn thử làm món này để đổi vị cho bữa cơm gia đình nha. Chúc các bạn thành công. Đừng quên nhấn like cho mình, chia sẻ cho bạn bè cùng làm, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Hôm nay mình chia sẻ cùng các bạn món thịt kho đậu hũ dễ ăn và bắt cơm, phù hợp với cả người lớn và trẻ nhỏ. Với cách nấu và công thức gia vị của mình, nguyên liệu đơn giản có sẵn trong bếp nhà bạn. Bạn nào ít nấu ăn vẫn có thể làm ngon luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp nhé. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tím và tỏi cho vô cối xay nhuyễn. Băm hoặc là giã cũng được nha các bạn. Hành lá thì mình dùng 2 đến 3 tép, cắt khúc phần đầu hành, cắt nhỏ phần lá hành.
Bạn nào ăn cay thì mình cho thêm ớt tùy thích nha. Đậu hũ thì các bạn chọn đậu hũ đã chiên sẵn cho tiện ha. Chọn loại đậu mềm thơm để kho cho ngon nè. Mình cắt đậu ra thành từng miếng vuông như thế này. Để món thịt kho được ngon hơn đó, các bạn chọn thịt ba rọi hoặc là nạc vai, có cả nạc và mỡ sẽ mềm và không bị khô nha. Hôm nay mình chọn thịt ba rọi để kho nè. Mình mua về đó, các bạn rửa với nước muối pha loãng. Sau đó đem rửa lại với nước cho sạch và để cho ráo nước. Các bạn cắt thịt thành từng miếng vuông nhỏ, cạnh khoảng hơn 1 cm. Cỡ như vậy là vừa nè các bạn, không lớn quá cũng không nhỏ quá nha. Cắt xong rồi mình cho qua thố để ướp luôn. Với 400 g thịt mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng cà phê muối, mình dùng muối hồng nha. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh hành tỏi băm. Trộn đều lên và mình để ít nhất là 15 phút cho thịt thấm gia vị. Bước cuối là kho thịt. Cho vào nồi 1 muỗng canh dầu và mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, phi lên cho thơm. Khi thấy hành tỏi săn lại và hơi chuyển vàng thì tiếp tục cho thịt đã ướp vào. Xào với lửa trung bình nha các bạn. Và mình xào cho gia vị nó thấm sâu vào thịt. Xào khoảng 5 phút nha. Thịt bây giờ đã săn lại như vậy là được rồi đó. Sau đó thì mình cho vào 150ml nước dừa và 150ml nước lọc. Các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi cũng ngon, nhưng nhớ là giảm lượng đường ướp thịt lại nhé. Nêm vào 1 muỗng canh rưỡi nước mắm và nửa muỗng canh đường. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Đậy nắp khoảng 10 phút cho thịt nhanh mềm. Hạ lửa xuống dưới trung bình nha các bạn. Thỉnh thoảng thì các bạn mở nắp đảo nhẹ cho thịt ngấm đều gia vị ha. Bây giờ thì mình mở nắp ra. Hạ lửa nhỏ kho cho đến khi cạn bớt ha. Các bạn thấy thịt bây giờ đã mềm và lên màu nâu đỏ thì mình cho vào vài trái ớt kho cùng cho thơm. Cho đậu hũ vào luôn nè. Và tiếp tục kho cho đậu hũ thấm sốt kho. Trở miếng đậu để đậu thấm đều ha. Kho thêm 10 phút nữa nha. Thịt bây giờ rất mềm và miếng đậu đã thấm và lên màu là được rồi. Mình cho đầu hành lá. Tắt bếp và mình rắc tiêu và hành nữa cho thơm nè. Thời gian kho khoảng từ 25 đến 30 phút đó các bạn. Rất nhanh gọn mà ngon lắm luôn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt lên màu nâu đẹp nè, mềm thơm, thấm sâu vị vừa vặn. Đậu hũ mềm, béo thơm, đậm đà hơn khi được kho cùng với thịt. Món này dễ ăn cơm và rất là bắt cơm đó nha. Có thể dùng kèm với dưa leo, cà chua hoặc là rau luộc đều ngon. Với cách làm và công thức gia vị của mình, bạn nào không thường xuyên nấu ăn cũng có thể kho được nồi thịt kho ngon cho gia đình mình nha. Chúc các bạn dùng cơm thật ngon miệng. Qua video này, mình sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một ý tưởng món kho sả ớt. Nguyên liệu đơn giản, linh động trong cách sử dụng, nhưng thành phẩm chắc chắn sẽ chinh phục gia đình bạn. Mùi vị thơm béo từ ván đậu, sốt kho mặn ngọt vừa phải, sả ớt thơm nức, hơi cay nhẹ, kích thích vị giác, dễ ăn lắm các bạn. Bây giờ mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm nha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Tỏi thì mình băm nhỏ khoảng 3 tép. Bạn nào ăn thuần chay thì mình có thể thay thế tỏi bằng hành bơ rô, còn gọi là tỏi tây đó các bạn. Ớt thì mình dùng khoảng 3 đến 4 trái ớt hiểm nha. Các bạn sử dụng ớt sừng tùy theo độ ăn cay của các bạn ha. Lấy hạt ra và mình băm nhỏ ra nha. Sả thì mình dùng khoảng 4 đến 5 tép. Mình dùng nhiều sả một chút vì món này là rim sả đó, nên đặc trưng là sả nha các bạn. Mình cắt nhỏ ra và sau đó mình băm nhỏ ra luôn ha. Đậu hũ thì mình mua loại ván đậu tươi nè, còn gọi là tàu hũ ki tươi. Loại này dùng để làm chả chay đó các bạn, nên trong đây đã có một ít gia vị rồi nha.
Nếu không có đậu này á, thì các bạn có thể thay thế bằng đậu hũ hoặc là mì căng cũng được ha. Mình cắt dài khoảng 5cm, xong rồi mình cắt làm tư thành từng thanh dài như thế này. Các bạn có thể cắt khoanh tùy theo sở thích các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ chiên đậu, cho vào chảo 1/3 chén dầu. Dầu nóng thì mình cho đậu vào chiên, để ở mức lửa vừa nha các bạn. Khi thấy đậu từ từ săn lại đó, các bạn nhớ trở đều mặt đậu. Khi thấy đậu chuyển màu hơi xém vàng là được ha. Mình vớt ra luôn nha các bạn. Mình sử dụng lại cái chảo này luôn. Còn lại phần dầu thừa ở trong chảo đó, mình cho xả vào trước nè. Đảo đều lên. Kế đến thì mình cho tỏi, rồi đến ớt vào, phi lên. Khi nào bốc mùi thơm và thấy xả hơi săn lại là được nha. Mình tạm tắt bếp và múc ra 1/4 để chút nữa mình cho vô sau nha các bạn. Kế tiếp thì mình sẽ cho gia vị vào gồm có 1,5 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, một chút bột ngọt khoảng 1/3 muỗng cà phê nha, 1 muỗng cà phê nước màu đường và 1 muỗng cà phê ớt bột paprika để tạo màu. Các bạn có thể thay thế bằng tương ớt cũng được ha. Thêm 4 muỗng canh nước nữa, hòa tan hỗn hợp. Sau đó các bạn mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi lên, rồi mình bắt đầu cho đậu hũ đã chiên lúc nãy vào luôn. Trộn đều cho đậu hũ thấm gia vị, rồi mình sẽ rim đậu với lửa nhỏ khoảng từ 3 đến 4 phút. Khi thấy phần nước gia vị đã rút hết vào đậu như thế này nè, thì mình mới cho phần sả đã chừa lại lúc nãy vào luôn, để giữ được hương thơm của sả cũng như là màu sắc hấp dẫn cho món ăn. Chúng ta trộn đều lên một lần nữa cho sả bám vào miếng đậu hũ nè, và mình tắt bếp. Chỉ trong thời gian 15 phút mình đã hoàn thành xong món đậu hũ ki tươi kho sả ớt, nhanh gọn, đơn giản nhưng không kém phần hấp dẫn phải không nè các bạn? Mình sẽ ăn với cơm rất là bắt cơm nha, ngon miệng, không gây ngán nè, và cũng rất bổ dưỡng nữa đó các bạn. Món này khi ăn có vị thơm béo từ ván đậu, vị mặn ngọt vừa phải, hơi cay nhẹ, kích thích vị giác, giúp ngon miệng, rất thơm mùi sả đặc trưng, dễ ăn lắm các bạn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha. Hôm nay chúng ta cùng làm món ăn thanh đạm nhưng rất hấp dẫn, đó là tàu hũ khìa nước dừa. Cách này đơn giản nhưng rất tuyệt để chế biến và thưởng thức tàu hũ. Là ý tưởng để bữa ăn gia đình thanh đạm hơn. Những miếng tàu hũ màu sắc hấp dẫn, mềm thơm, thấm vị được khìa cùng nước dừa tươi chắc chắn sẽ nhanh chóng diệt sạch nồi cơm nhà bạn. Chúng ta cùng làm ngay nha. Mời các bạn tham khảo vài nguyên liệu đơn giản sau để chuẩn bị trước khi bắt đầu. Đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu ha. Với hành tím thì mình băm nhỏ ra. Tỏi thì mình cũng băm nhuyễn luôn ha các bạn. Và mình xắt nhỏ một ít hành lá để khi hoàn thành xong mình rắc lên mặt đậu hũ cho thơm ha. Bây giờ mình sẽ cắt đậu hũ này thành những miếng vừa ăn. Miếng đậu hũ của mình bản hơi to nên mình sẽ cắt đôi ra trước. Sau đó mình cắt theo chiều ngang thành những thanh dài như thế này. Bề ngang khoảng 2,5 phân, còn chiều dài thì theo bản miếng đậu hũ mà các bạn cắt nha. Tiếp theo thì mình sẽ chiên đậu hũ hết các bạn. Cho dầu ăn vào chảo, cho nhiều một chút để sao cho ngập miếng đậu hũ, chiên cho nhanh đó các bạn. Mình chiên cho miếng đậu hũ nó vàng nè, không chiên giòn quá đâu nha, đậu sẽ bị khô đó. Việc chiên đậu hũ giúp đậu hũ vàng đều hấp dẫn, và khi rim đậu hũ sẽ dễ thấm nước dừa hơn và không bị bể nát. Do đó các bạn đừng bỏ qua bước này nha. Đậu hũ vàng đều 4 mặt như thế này là được rồi. Mình vớt ra rổ và để sẵn giấy thấm cho bớt dầu nha. Bước tiếp theo mình sẽ rim đậu hũ với nước dừa. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp tục cho hết số hành tím và tỏi vào. Đảo đều và phi lên cho thơm. Ai ăn thuần chay thì mình bỏ phần tỏi ra nha. Sau đó mình cho hết đậu hũ đã chiên vào. Đảo đều các mặt để thanh đậu hũ được thấm đều gia vị thơm. Tiếp theo thì mình cho 280ml nước dừa vào. Mình rim với lửa vừa trong vòng 3 phút cho đậu hũ ngấm nước dừa. Tiếp tục mình sẽ nêm vào đây 1,5 muỗng nước mắm. Bạn nào ăn chay thì mình dùng nước mắm chay hoặc nước tương ha. 1 muỗng cà phê hạt nêm. Nửa muỗng cà phê muối. Nửa muỗng canh đường. 1 muỗng canh tương cà. 1 muỗng canh tương ớt. Nửa muỗng cà phê tiêu.
Khuấy đều lên cho gia vị tan ra. Sốt cà và tương ớt cho màu đẹp và giúp nước kho có độ sánh nhẹ, đồng thời tăng thêm hương vị cho món ăn đó các bạn. Mình trỡ đều cho những miếng đậu hũ thấm đều gia vị và dùng muỗng rưới đều nước sốt lên những miếng đậu. Sau đó mình hạ lửa nhỏ xuống và mình rim cho đến khi nước dừa ngấm vào đậu hũ sệt lại như vậy. Rồi tắt bếp. Thời gian rim thì khoảng 8 đến 10 phút đó các bạn. Bạn nào thích ăn hành thì mình rắc thêm chút hành lá lên mặt đậu hũ cho thơm ha. Mình xếp đậu hũ ra đĩa, rưới chút nước sốt còn lại lên mặt đậu hũ nè. Trang trí thêm ngò và ớt. Thêm chút tiêu cho thơm nè. Bây giờ thì mình dùng cơm thôi các bạn. Nhìn có hấp dẫn không nè? Bên ngoài miếng đậu được áo đều lớp sốt vàng cam, ngon mắt. Vỏ ngoài dai dai, bên trong mềm thấm nước dừa tươi cùng gia vị, được rim cho sánh lại, rất thơm và vừa ăn. Món này nguyên liệu vừa dễ kiếm, giá thành lại rẻ, cách thực hiện lại nhanh gọn, rất thích hợp để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày thường nhiều thịt cá đó các bạn. Nào cùng vào bếp để đổi món cho bữa cơm gia đình với món ăn thanh đạm này nha. Nếu hôm nay các bạn chưa biết nấu gì cho bữa cơm gia đình thì hãy làm ngay món đậu hũ kho tương. Đã lâu lắm rồi mình mới làm lại món ăn này. Nhớ hương vị mẹ đã từng nấu cho gia đình ăn, nguyên liệu và gia vị quen thuộc. Cách làm vừa lạ vừa quen, món ăn vừa ngon vừa đẹp mắt nữa. Sự kết hợp giữa độ béo thơm của đậu hũ và vị đậm đà của tương hột tạo nên hương vị đặc trưng hấp dẫn, cả người lớn và trẻ em đều thích. Nào hãy cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Để làm món này các bạn nên chọn đậu hũ trắng, không cứng quá cũng không quá mềm. Nên chọn loại đậu hũ vừa là tốt nhất nha. Mình mua loại trong hộp này nè. Các bạn thấy trên bao bì nó ghi medium firm là loại vừa. Loại này kho sẽ ngon hơn nha các bạn. Bạn nào ở Việt Nam thì có rất nhiều các loại đậu hũ khác nhau, đóng hộp hoặc là không đóng hộp đều có. Bạn sẽ dễ dàng lựa chọn hơn ha. Một hộp như vậy khoảng 400 gram, mình dùng 1 hộp rưỡi nha các bạn. Mình lấy đậu hũ ra và rửa lại và cắt thành những cái miếng chữ nhật như thế này. Các bạn có thể cắt tùy theo ý thích, có thể vuông hoặc là chữ nhật đều được. Mình dùng dao nhỏ khoét hình chữ nhật ở giữa miếng đậu hũ và lấy bớt đậu hũ bên trong ra. Phần đậu hũ này để chút nữa mình lấy một ít để nhồi chung với thịt nha các bạn. Mình cứ làm từng miếng như vậy cho đến hết nha. Mình làm xong rồi nè các bạn. 1 hộp rưỡi thì mình cắt được 10 miếng đậu và thêm 2 miếng đậu nhỏ hơn nữa. Để cho phần nhân thêm màu sắc thì mình dùng nửa củ cà rốt nhỏ, sắc mỏng, sau đó cắt hạt lựu nhỏ. Mình dùng 1 củ hành tím, cắt và mình băm nhỏ ra hen. Thêm 2 tép tỏi, cũng băm nhỏ ra luôn. Bước tiếp theo thì mình ướp phần nhân, cho vào tô 120g thịt heo xay và 80g tôm xay. Mình cho gia vị vào gồm có 2 muỗng cà phê hành tỏi băm, 2 muỗng canh cà rốt cắt hạt lựu, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng canh đậu hũ trắng, đậu hũ mà lúc nãy mình lấy ra đó các bạn, trộn lên cho thật đều nha. Sau đó mình nhồi nhân vào miếng đậu hũ, lấy phần nhân mình nhồi vào bên trong cho đầy miếng đậu hũ là được ha. Đeo bao tay vào và mình dùng tay làm cho dễ nha các bạn. Cứ tiếp tục làm như vậy cho đến hết phần đậu hũ này nha. Mình đã nhồi đậu hũ xong rồi nè, rất là nhanh luôn đó. Trước khi kho thì mình sẽ chiên sơ phần đậu hũ này thì kho mới ngon nha. Cho dầu vào chảo, mình canh cỡ nhập dầu khoảng 1/2 miếng đậu là được nha các bạn. Dầu nóng thì mình từ từ cho đậu vào để chiên nè. Các bạn chiên ở mức lửa vừa. Khi đậu vàng mặt dưới thì mình trở qua mặt còn lại để chiên. Mình trở qua mặt hông nữa. Vàng sơ hết các mặt đậu như vậy là được rồi. Mình vớt đậu hũ cho qua nồi nhỏ này để kho ha.
Pha nước sốt kho gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh đường, 3 muỗng canh tương hột, khoảng nửa chén tương đó các bạn. Mình tính luôn cả nước lẫn cái luôn ha. Mình dùng tương hột của Julimax á, loại này rất thơm, không quá mặn mà màu cũng đẹp nữa. Nếu các bạn dùng các loại tương khác thì nhớ gia giảm lượng gia vị ha, kẻo mặn nha các bạn. Thêm nửa chén nước. Mình trộn đều hỗn hợp. Tiếp theo thì mình cho hết cái lượng sốt kho này vào nồi, mở lửa vừa. Khi sốt sôi lên thì các bạn hạ lửa trung bình nhỏ và mình rim cho đậu từ từ thấm gia vị ha. Rim với mức lửa nhỏ từ 15 đến 20 phút. Khi thấy lượng nước kho rút lại còn 1/4 nữa là được nha. Mình tắt bếp, rắc tiêu và hành lá cho thơm. Vậy là món ăn đã hoàn thành rồi đó. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Độ béo thơm vốn có của đậu hũ. Gia vị sốt kho có độ mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ và tỏa mùi đặc trưng của tương hột rất là ngon. Phần nhân bên trong kết dính tốt, không bị rời ra khi kho. Khi ăn vào thì cảm giác mềm dai rất thích. Đặc biệt là hạt tương hột trong món này cũng rất là ngon, thơm béo đặc trưng. Món này khi ăn cùng với cơm rất hợp đó. Chắc chắn sẽ làm hài lòng cả người lớn lẫn trẻ con luôn nha. Hãy thử làm món đậu hũ kho theo cách này để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày các bạn nha. Chúc các bạn vui vẻ, nấu ăn ngon và thưởng thức món ăn thật trọn vẹn nha. Hôm nay mình cùng các bạn làm món đậu hũ Tứ Xuyên nổi tiếng nha. Cách làm không những đơn giản mà lại còn rất nhanh nữa. Chỉ cần bỏ ít công sức thôi là bạn sẽ có ngay đĩa đậu hũ sốt Tứ Xuyên nóng hổi, vị cay cay, thơm nồng đặc trưng cùng với màu đỏ bắt mắt, vô cùng kích thích vị giác. Nguyên liệu sử dụng có chút biến tấu để gần gũi hơn nhưng vẫn đảm bảo chuẩn vị hoa nha các bạn. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Trước khi bắt đầu mời các bạn xem qua liều lượng nguyên liệu và gia vị cần sử dụng ha. Bây giờ mình sẽ sơ chế các nguyên liệu. Đầu tiên mình băm 2 củ hành tím nè, băm nhỏ như vậy nè các bạn. Tiếp theo thì mình đập dập tỏi và mình băm nhỏ nó ra luôn. Phần gừng này thì mình xắt ra thành sợi nhuyễn và các bạn có thể băm luôn cũng được ha. Hành tây thì mình sẽ dùng 1/4 củ thôi, xắt nhỏ hạt lựu như vậy nè. Phần hành lá thì các bạn cũng cắt nhỏ nó ra luôn. Phần gốc hành và lá hành mình để riêng ra nha. Mấy trái ớt này thì các bạn có thể cắt khoanh hoặc băm nhỏ tùy thích. Mình sẽ cắt khoanh ra. Nếu mà các bạn sử dụng ớt sừng sẽ ít cay và cho màu đẹp hơn. Bây giờ đến đậu hũ nè. Mình cắt đậu hũ ra thành từng miếng vuông, cạnh khoảng 1,5 là vừa. Cắt đều nhau và kích thước nó vừa phải thì thành phẩm nhìn sẽ đẹp mắt hơn. Món này mình phải sử dụng đậu hũ non mới ngon nha các bạn. Các bạn có thể mua đậu rời hoặc đậu trong hộp đều được. Đậu hũ non này rất mềm và dễ vỡ, nên các bạn làm cẩn thận, nhẹ tay thôi để khi hoàn thành món ăn nó sẽ thẩm mỹ hơn nha các bạn. Phần nấm thì mình sử dụng nấm tươi. Mình đã rửa sạch rồi, bây giờ mình cắt nhỏ nó ra. Cỡ này là được nè các bạn. Nấm thì các bạn dùng nấm nào cũng được ha. Tiếp theo thì mình ướp phần thịt xay này nha. Cho 200g thịt xay vào tô, 2 muỗng cà phê hành tím và tỏi băm. Cho 1 muỗng cà phê hạt nêm nè, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê đường. Trộn đều lên và mình để khoảng 15 phút cho thịt thấm gia vị. Đặc trưng của món ăn này là tương bản của vùng Tứ Xuyên kết hợp với ớt bột hoặc ớt khô. Tuy nhiên để linh động các bạn có thể thay thế bằng các loại tương ớt khác và ớt bột khác cũng được. Hôm nay mình cũng biến tấu đi một chút. Mình sử dụng sốt tương ớt của Hàn Quốc này. Mình thấy loại này rất thơm, cho màu đẹp, vị cay vừa phải. Các bạn tìm mua ở các siêu thị Hàn Quốc sẽ có. Nếu các bạn ở nước ngoài thì mình tìm mua ở các chợ người Hàn hoặc chợ châu Á sẽ có nha. Mình bắt đầu pha sốt, gồm có là 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh đường,
1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng cà phê dầu mè. Và để tạo độ cay nồng đặc trưng cho món ăn, mình sẽ cho tương ớt Hàn Quốc và ớt bột Hàn Quốc, mỗi thứ 1 muỗng canh nha. Trộn đều hỗn hợp này lên. Vậy là mọi thứ mình đã chuẩn bị xong. Mình vào công đoạn chính để hoàn thành món ăn nha. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tím nè, tỏi băm và gừng vào xào lên cho thơm. Ớt cắt khoanh. Khi thấy dậy mùi thơm rồi đó, các bạn cho thịt vào xào luôn nè. Nhớ tán thịt cho nó tơi ra. Và xào cho đến khi thịt nó săn như vậy là được rồi nè. Tiếp theo thì mình sẽ cho nấm vào xào chung luôn. Trộn đều tất cả lên. Rồi mình cho hành tây, gốc hành lá. Kế đến là hỗn hợp sốt vừa pha lúc nãy vào luôn. Tiếp theo là mình cho 1 cốc nước dùng từ xương. Nếu mà không có thì các bạn sử dụng nước lạnh cũng được ha. Khi thấy hỗn hợp nó sôi đều lên á, thì mình cho 1 muỗng canh rượu hoa tiêu vào để tạo thêm độ thơm cho món ăn. Nếu không có rượu hoa tiêu á, thì các bạn có thể dùng các loại rượu nấu ăn khác cũng được ha. Trộn đều lên và nếm thử. Với liều lượng gia vị này á, thì mình thấy đã vừa miệng. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh gia giảm một chút ít để phù hợp cho khẩu vị gia đình mình nhé. Cuối cùng mình cho hết đậu hũ vào. Lưu ý là chỉ lắc nhẹ chảo như thế này để đậu phân bố đều ra chứ không trộn nha các bạn. Cẩn thận một chút vì đậu rất mềm và dễ vỡ khi mà mình trộn mạnh á. Và mình để sôi trong khoảng 2 phút cho đậu hũ ngấm sốt cùng gia vị. Mình pha nửa muỗng canh bột bắp cùng với 2 muỗng canh nước. Mình cho từ từ hỗn hợp bột vào để tạo độ sánh nhẹ cho nước sốt. Tiếp tục mình cũng lắc nhẹ chảo như vậy để bột tan vào nước sốt. Vậy là xong rồi. Bước cuối cùng là rắc đều hành lá lên mặt và mình tắt bếp luôn ha. Và mình rắc thêm một ít tiêu cho thơm nè. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món đậu hũ sốt Tứ Xuyên rồi đó. Tuy gia vị hơi nhiều một chút nhưng làm rất nhanh. Chỉ trong 15 phút là có ngay thành phẩm thơm ngon rồi đó các bạn. Món ăn được kết hợp cùng nhiều gia vị tạo thơm và vị cay của gừng, của ớt rất kích thích vị giác. Màu đỏ của nước sốt vô cùng bắt mắt. Nhớ là món ăn này phải dùng nóng sốt mới ngon nha các bạn. Ăn với cơm trắng là nhất luôn. Nước sốt có độ sánh nhẹ như vậy nè. Hòa cùng mùi hương thơm nồng từ hỗn hợp gia vị, độ mặn ngọt vừa phải, vị ngọt của thịt băm, nấm hương, đậu hũ thì béo béo, kết hợp cùng vị cay nóng của ớt, của gừng tạo nên hương vị rất riêng, rất đặc trưng của món ăn vùng Tứ Xuyên. Chúc các bạn thành công và cùng mình cảm nhận cái ngon của món này trong cái se lạnh của mùa đông nhé. Món đậu hũ dùng thịt sốt cà chua tuy đơn giản nhưng ngon và rất đưa cơm. Một gợi ý không thể bỏ qua cho bữa ăn thường ngày thêm phong phú. Món này có màu đẹp, đậu hũ mềm thấm sốt, không bị nát, phần nhân béo thơm, đậm đà và hấp dẫn. Bây giờ mình mời các bạn cùng tham khảo cách làm đậu hũ nhồi thịt sốt cà chua của mình nha. Nhớ đăng ký kênh để cập nhật những chia sẻ về nấu ăn mới nhất của mình nhé. Phần nguyên liệu chính là 7 miếng đậu hũ đã chiên sẵn, cạnh khoảng 6 x 6 cm cùng một số thành phần khác. Các bạn theo dõi trên màn hình nha. Thịt xay các bạn nên chọn nạc dăm có một ít mỡ, giúp phần nhân béo ngon và không bị khô. Các bạn có thể xay hoặc băm tùy thích. Mình sẽ thêm một ít tôm tươi để phần nhân thêm ngon và có độ kết dính. Nói chung là phần nhân nhồi vào đậu hũ, ngoài thịt xay, các bạn có thể thêm vào các nguyên liệu khác như tôm, cá thắt lát, nấm tùy thích nhé. Đậu hũ mua về các bạn nhớ rửa sạch nha. Bây giờ mình sẽ cắt đôi miếng đậu hũ này ra. Các bạn cũng có thể cắt xéo gốc tùy thích. Đậu để nhồi thịt các bạn nên chọn miếng đậu hũ có độ dày một chút
thì khi mình lấy bớt phần đậu bên trong ra, miếng đậu sẽ không bị sát vỏ. Khi chiên, đậu hũ sẽ không bị nát mà vẫn còn độ thơm béo. Mình dùng cái muỗng nhỏ này để lấy bớt đi đậu hũ bên trong ra để dễ nhồi nhân nha các bạn. Phần đậu thừa này các bạn cho vào nhân cũng được, còn mình thì dùng để nấu canh hẹ cho bữa trưa hôm nay. Mình đã sơ chế xong phần đậu hũ. Bây giờ mình băm đầu hành lá nè. Còn lá hành thì mình xắt nhỏ. Băm tỏi ra luôn. Hành tím mình cũng băm ra luôn nha các bạn. Chỗ tôm này thì mình băm nhuyễn. Phần thịt và tôm này bây giờ mình sẽ ướp sơ một ít gia vị, gồm nửa muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê dầu hào, 1 muỗng cà phê dầu mè, nửa muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng canh đầu hành và hành tím băm. Xong rồi các bạn trộn đều lên cho thịt thấm gia vị. Nhớ là phần nhân chỉ ướp nhạt thôi, vì chút nữa mình còn áo sốt nữa nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ nhồi đậu hũ luôn nè. Hơi ém một chút để phần nhân được bám chặt. Như vậy khi chiên nó sẽ không bị rời ra. Các bạn cứ nhồi tương tự như vậy cho hết phần đậu hũ và nhân này luôn. Với lượng nhân này thì mình nhồi được khoảng 14 miếng đậu hũ như vậy nè. Nhồi xong rồi mình chuyển qua bước chiên đậu luôn nha. Cho dầu vào chảo nhiều một chút, để khi bạn bỏ đậu hũ vào nó sẽ ngập khoảng nửa miếng đậu hũ là được nha các bạn. Khi dầu đã nóng, mình cho đậu hũ vào chiên nè. Nhớ dùng chảo lớn một tí, chiên sẽ nhanh và tiện hơn. Mình chiên khoảng 3 phút tùy theo độ nóng của dầu và chảo. Khi các bạn thấy mặt dưới săn lại thì mình trở qua mặt bên kia. Phần nhân bên trong cũng vàng và chín kỹ nha. Vàng như vậy là được rồi nè. Mình vớt đậu hũ ra và để trên miếng giấy thấm dầu cho ráo. Thời gian chiên khoảng tầm 15 phút đó các bạn. Bây giờ đến phần làm sốt cà chua. Cà chua này mình sẽ cắt sơ cho đứt phần vỏ mỏng, nên lựa cà chua thật chín sẽ dễ bóc vỏ và màu sốt cũng đẹp hơn nữa nha. Xong rồi các bạn cho vào trong cái dĩa này và mình sẽ cho vào lò vi sóng quay trong khoảng 1 phút. Nhớ là không cần bọc giấy ráp đâu nha. Xong rồi, bây giờ mình lấy ra và bóc vỏ nhé. Các bạn thấy không? Sau khi quay xong chúng ta sẽ bóc vỏ cà chua rất là dễ. Mình thấy cách này làm nhanh và tiện lắm. Các bạn thử làm giống mình nha. Ngoài cách này, ai không dùng lò vi sóng có thể cho cà vào chần nước sôi một chút hoặc nướng trên bếp cũng được. Xong rồi bây giờ mình cắt ra nè. Bỏ bớt hạt cà đi cho đỡ chua. Sau đó mình sẽ băm nhuyễn chỗ cà này luôn. Nếu thích các bạn có thể xay cũng được. Và bây giờ mình sẽ làm sốt cà chua luôn. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn nè. Đợi cho dầu nóng. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi. Phi thơm. Và cho hết phần cà chua đã băm vào. Xào lên cho cà chín mềm nè. Các bạn xào cà chua từ 5 đến 7 phút thì thêm vào 1 chén nước và tiếp tục rim với mức lửa vừa cho cà mềm nhừ. Khi thấy cà mềm nhừ và sốt cạn bớt, mình sẽ cho thêm 4 muỗng sốt cà đóng hộp vào. Mình kết hợp 2 loại như vậy thì món ăn sẽ rất thơm ngon và lên màu đẹp nha các bạn. Mình cho thêm vào nửa chén nước nữa. Khi sốt sôi trở lại, các bạn cho lửa nhỏ xuống và nêm vào lượng gia vị gồm có nè: 1 muỗng canh hạt nêm,
2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê muối và nửa muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mà bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Các bạn thử lại và nêm nếm cho vừa khẩu vị gia đình nhé. Khuấy đều lên cho gia vị tan. Và mình cho luôn phần đậu hũ vào rim cùng sốt luôn nha. Trở đều hai mặt để đậu hũ thấm sốt. Và mình sẽ rim trong 5 phút nữa là được. Xong rồi các bạn. Cuối cùng rắc thêm một ít tiêu. Cho một chút hành lá cắt nhỏ cho thơm nè. Hoàn thành rồi các bạn ơi. Mình trình bày ra đĩa và dùng thôi. Thơm quá. Chỉ tốn chút xíu thời gian với nguyên liệu đơn giản là đã có ngay món hấp dẫn cho bữa cơm gia đình rồi phải không nè? Mình thử nha. Mời các bạn. Đậu hũ mềm, nhân bên trong thơm, béo, hòa quyện cùng sốt có độ mặn vừa, vị ngọt nhẹ và chua thanh của sốt cà, kích thích vị giác quá. Ăn không hề ngán luôn nha. Món này theo cách ăn của mình thì mình thích sốt không nên quá nhiều, có độ sệt một chút. Sốt áo đều lên miếng đậu hũ và dư lại một ít vừa phải mới ngon. Các bạn có thể ăn kèm với một ít rau thơm như quế, húng cay, tía tô thì càng hấp dẫn hơn nữa. Chúc các bạn nấu và thưởng thức thật ngon cùng gia đình nhé. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Nhớ đăng ký kênh để cập nhật những chia sẻ về nấu ăn mới nhất của mình nhé. Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau làm món sườn chay chiên sả ớt. Món ăn đơn giản nhưng lại rất kích thích vị giác và vô cùng bắt cơm nha. Sườn chay dai dai, thấm sốt, vị mặn ngọt hài hòa, sả ớt thơm cay hấp dẫn lắm luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Trước khi thực hiện thì mình mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để tiện chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình băm tỏi nhỏ ra nha. Khoảng 3 tép tỏi nha các bạn. Mình băm thêm vài trái ớt nữa. Nếu có ớt sừng thì các bạn sử dụng ớt sừng sẽ ít cay hơn và cho màu sắc đẹp hơn ha. Kế đến là sả. Mình đập dập ra rồi mình băm nhỏ ra luôn. Món này mình dùng sả nhiều mới ngon nha các bạn. Băm xong thì mình được khoảng nửa chén sả nè. Sườn chay thì mình sử dụng loại sườn này nè. Mình mua ở chợ người Việt ở Mỹ đó. Còn nếu ở Việt Nam thì rất là dễ tìm mua rồi nha các bạn. Mình ngâm sườn khoảng từ 40 phút đến 1 tiếng nha. Khi thấy sườn đã nở mềm rồi á, thì mình vắt xả nhiều lần nước cho sạch ha. Xong rồi các bạn vắt thiệt là ráo nước ha. Mình cắt ra làm đôi nè, thành miếng vừa ăn như thế này. Tiếp theo mình sẽ chiên phần sườn này. Cho dầu vào chảo. Khi dầu vừa nóng á, thì mình cho sườn vào chiên. Mình chiên với lửa vừa nha các bạn. Rỡ cho vàng hai mặt ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra để cho ráo dầu nha. Bước cuối cùng nữa là xong nhanh lắm các bạn. Mình cho dầu vào chảo khoảng 2 muỗng canh dầu. Và mình cho sả vào trước nè. Vì sả nó hơi lâu vàng đó. Mình trộn đều khoảng 1 phút sau thì mình tiếp tục cho tỏi vào. Khi thấy gần vàng thì mình cho ớt vào sau cùng. Xào đều lên. Và bây giờ mình tạm tắt bếp và mình lấy bớt ra phân nửa sả để chút nữa hoàn thành món ăn đó mình mới cho vào nha. Như vậy sẽ giúp món ăn bắt mắt hơn, đồng thời hạn chế việc sả nó hút hết phần gia vị rim sườn đó các bạn. Mình nêm gia vị gồm có 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê dầu hào. Nếu ăn chay thì các bạn dùng nước mắm chay, bột nêm chay và mình bỏ qua dầu hào nha. 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tương ớt, 1 muỗng cà phê dầu màu điều cho món ăn có thêm màu sắc bắt mắt.
Nếu không thích thì mình không dùng cũng được nha các bạn. Bạn nào dùng được bột ngọt thì mình cho thêm một chút xíu cho đều vị ha. Và mình thêm vào 3 muỗng canh nước, khuấy đều và mình tiếp tục mở bếp trở lại. Mở lửa nhỏ cho hỗn hợp sôi riu riu khoảng 30 giây rồi mình cho sườn đã chiên vào. Trộn đều lên cho sườn nó áo đều gia vị. Rồi mình rim sườn khoảng 1 phút nha. Sau đó thì mình cho lượng sả phi còn lại lúc nãy vào. Trộn đều lên một lần nữa cho sả ớt áo đều xung quanh miếng sườn là được. Xong rồi mình tắt bếp luôn. Với một ít thời gian vào bếp mình đã có món sườn chay rim sả ớt thơm ngon và hấp dẫn, lại rất nhanh gọn nữa phải không nè các bạn? Mình cho ra đĩa và dùng cơm thôi các bạn ơi. Bạn nào đã từng ăn sườn chay rồi thì biết, sườn dai dai ăn rất là thích luôn, nhưng vẫn có độ mềm dễ ăn, với lượng gia vị mặn ngọt vừa phải, thơm lừng mùi sả đặc trưng rất là hấp dẫn, cay nhẹ của ớt nữa rất là bắt cơm luôn nha. Tuy là món chay nhưng hương vị không thua gì món mặn đâu các bạn. Ăn cũng dễ ghiền lắm đó. Tiện cái là mình mua sườn chay nhiều để dùng dần, khi nào cần thì có, vì thực phẩm khô nên mình không sợ hư. Và sườn chay chế biến được rất là nhiều món luôn đó các bạn. Chúc các bạn vui và ngon miệng với bữa cơm gia đình nhé. Món tàu hũ nhồi thịt luôn ngon và hấp dẫn, rất đưa cơm và thường là cứu cánh trong những hôm không biết làm món gì cho gia đình ăn. Tuy nhiên trong video này chúng ta sẽ cùng nhau làm cho món này trở nên mới mẻ hơn ha, ngon và dễ ăn hơn nữa nha. Cách làm chi tiết xin mời các bạn cùng mình thực hiện ngay sau đây. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tỏi và băm nhỏ ra. Mình dùng thêm một ít gốc hành lá, băm nhỏ ra luôn ha. Rồi cắt nhỏ phần lá hành. Cắt thêm khoảng 3 trái ớt để trang trí thành phẩm. Còn đây là đậu hũ chiên. Mình dùng miếng vuông như thế này thành phẩm sẽ đẹp mắt hơn. Các bạn dùng kéo cắt đường vuông theo thành của miếng đậu và moi phần ruột bên trong ra ha. Đậu này ruột rất là ít nên rất dễ lấy. Loại này người ta chiên sẵn để nấu bún riêu đó các bạn. Ở chợ Việt Nam bán rất là nhiều. Hoặc các bạn có thể dùng đậu hũ miếng rồi mình cắt miếng vuông chiên vàng cũng được ha. Phần ruột đậu hũ thì mình cắt nhỏ ra để chút mình cho vô nhân luôn. Tiếp theo mình cho 120g thịt vào tô, 80g tôm xay, cà rốt cắt hạt lựu, bắp và đậu bo thì mình cho 3 muỗng canh nha. Cái này đã được luộc chín rồi nha các bạn. Khoảng 1 muỗng canh nấm đông cô cắt nhỏ nữa. Đậu hũ vụn lúc nãy đó, các bạn cắt nhỏ rồi mình cho vô nhân luôn. Rồi mình cho gia vị vào ướp gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê dầu hào, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê hành tỏi băm và một ít gốc hành băm hồi nãy đó, 1 muỗng cà phê dầu mè hoặc là dầu tỏi phi cũng được ha các bạn. Trộn lên cho thật là đều. Bây giờ mình nhồi nhân vào miếng đậu hũ. Các bạn dùng muỗng nhỏ cho nhân vào đầy miếng đậu hũ là được ha. Tiếp đến thì mình cho dầu vào chảo. Dầu nóng già thì mình cho đậu vào chiên với lửa vừa. Úp cái mặt thịt xuống trước nè. Khi mặt thịt săn lại khoảng 2 phút thì mình trở qua mặt bên kia. Trở mặt đậu để đậu được chín vàng đều ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra luôn. Mình pha sốt để rim đậu gồm có 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, hơn nửa chén nước lọc.
Và cuối cùng là nửa muỗng cà phê bột năng để tạo độ sánh nhẹ, giúp sốt dễ bám vào miếng đậu hũ hơn. Khuấy đều hỗn hợp. Và mình dùng lại cái chảo này luôn. Cho dầu bớt ra, chỉ chừa lại khoảng 1 muỗng canh dầu thôi. Cho hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Rồi mình cho nước sốt vào, khuấy đều tay. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Sốt sôi nhẹ thì mình xếp đậu hũ đã chiên vào. Dùng muỗng rưới đều sốt lên đậu. Đậy kín nắp, mình rim với lửa nhỏ trong 2 phút. Sau đó mở nắp, rưới đều sốt lên đậu một lần nữa và mình rim thêm 1 phút nữa rồi mình tắt bếp. Trang trí lên mặt hành lá nè, ớt, rắc tiêu lên cho dậy mùi thơm. Nhìn hấp dẫn chưa nè. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Đậu hũ áo sốt, vị mặn ngọt vừa phải, béo thơm của đậu hũ, nhân tôm thịt cùng rau củ ngọt bùi, ăn không hề ngán. Miếng đậu hũ vuông nhỏ vừa miệng cũng rất dễ ăn nữa, đơn giản, dễ làm, ngon miệng. Chúc các bạn có thêm món ăn ngon nữa cho bữa cơm gia đình nha. Hôm nay chúng ta lại gặp nhau qua màn ảnh nhỏ và cùng làm món kho chay với nguyên liệu tàu hũ ki hay các loại tàu hũ khác rất quen thuộc nha. Cách kho đơn giản này sẽ biến nguyên liệu tàu hũ thành món kho hấp dẫn, kích thích vị giác và vô cùng bắt cơm, có thể sử dụng như món chính của bữa cơm gia đình. Các bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu mình có để dưới phần mô tả của video này nha. Như thói quen thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu trước ha các bạn. Hành tím này thì các bạn băm nhỏ ra ha. Có thể sử dụng hành bơ rô nha. Hành lá thì mình xắt nhỏ ra để chút nữa mình rắc vào món ăn cho thơm ha. Các bạn có thể sử dụng thêm một ít ớt nếu mà thích vị cay. Mình thì sử dụng ớt khô khoảng 4 đến 5 trái như vậy nè. Hôm nay thì mình sử dụng tàu hũ ki tươi để kho. Loại này được làm từ ván đậu nành với một ít gia vị ở trong đây rồi nha. Mình cắt đậu ra từng khoanh nè, độ dày thì khoảng 1 cm như thế này là được. Nếu sống ở nước ngoài thì các bạn có thể tìm mua trong các chợ châu Á sẽ có. Còn ở Việt Nam thì mình nghĩ là dễ tìm hơn nha các bạn. Nếu không có đậu giống như mình, các bạn có thể thay thế bằng tàu hũ ki khô, ngâm nở, đậu hũ trắng hoặc là đậu hũ chiên, kho cũng ngon lắm các bạn. Trước khi kho, mình sẽ chiên sơ phần tàu hũ này nha, cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho tàu hũ vào chiên. Mình chiên cho tàu hũ nó săn mặt là được, không cần chiên quá kỹ nha các bạn. Bước chiên này sẽ giúp cho những miếng tàu hũ ki thơm ngon, tàu hũ săn mặt để lát nữa kho sẽ không bị vỡ nha các bạn. Chiên như vậy là được rồi nè. Và mình dùng lại chảo này luôn. Cho thêm một ít dầu. Kế đến là mình sẽ cho nửa muỗng canh hành tím băm vào. Phi lên cho thơm. Cho thêm một ít ớt nè. Ớt thì tùy thích nha các bạn. Nhưng có một ít vào thì nó kích thích vị giác lắm. Khi thấy hành nó săn và thơm là được. Không cần phi quá vàng nha các bạn. Mình tạm tắt bếp và mình pha sốt kho gồm có nè. 1 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng cà phê bột nêm. Bạn nào ăn chay thì mình sử dụng nước mắm chay và bột nêm chay ha. 1 muỗng cà phê đường. Cho thêm một ít bột ngọt. Nếu không dùng bột ngọt thì các bạn không cần cho vào nha. Để tạo màu và độ sánh cho món kho thì mình cho vào nửa muỗng canh nước màu đường và nửa muỗng canh tương ớt. 1/3 muỗng cà phê tiêu. Thêm 100 ml nước, khoảng nửa chén đó các bạn. Khuấy đều hỗn hợp. Sau đó thì mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi lên. Và tiếp tục cho tàu hũ đã chiên vào. Lúc này các bạn giảm lửa nhỏ dưới mức trung bình. Và sau khoảng 1 phút thì các bạn trở mặt để miếng đậu hũ mình được thấm đều sốt kho nha. Sau đó thì mình hạ lửa nhỏ cho nước sôi riu riu thôi. Khi thấy nước sốt kho nó thấm đều vào miếng đậu hũ đó và nước kho nó cạn và nó hơi sánh lại như vậy là được rồi. Mình tắt bếp và rắc hành lá và một ít tiêu nữa cho thơm hen các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món tàu hũ ki kho tiêu thật đơn giản phải không các bạn? Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Đậu hũ mềm, mùi thơm và béo đặc trưng của tàu hũ ki tươi lạ miệng và bắt cơm lắm luôn đó các bạn ơi. Vị rất là vừa ăn, vị cay nhẹ kích thích vị giác không thua gì những món thịt cá đâu nha. Mà ăn lại thanh đạm và ít dầu mỡ nữa. Nhà có dưa leo, cà chua hoặc là rau thơm á, các bạn dùng kèm sẽ ngon hơn nữa. Chúc các bạn làm thành công với món tàu hũ ki kho chay để đổi món cho bữa ăn gia đình nha.
đậu hũ là một loại thực phẩm có giá trị dinh dưỡng cao, giàu protein, cung cấp chất sắt, canxi và một số vi chất khác, bổ sung đạm thực vật cho người ăn chay nè, là thực đơn chính của nhiều món ăn ngon. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn một món ăn làm từ đậu hũ non với những nguyên liệu đơn giản, dễ làm. Đó là món đậu hũ non chiên giòn lát phô mai. Chắc chắn mọi người trong gia đình sẽ hưởng ứng rất là nhiệt tình, và đặc biệt là các bé rất là thích luôn á. Nào chúng ta cùng vào bếp nha các bạn. Nguyên liệu hôm nay thì mình gồm có là đậu hũ non. Các bạn sử dụng đậu hũ hộp hoặc đậu hũ cây đều được nha. Các chợ và siêu thị đều có bán. Ở đây thì mình sử dụng đậu hũ trong hộp. Mình dùng 2 hộp, 2 quả trứng gà nè, bột chiên giòn. Các bạn sử dụng một gói nhỏ. Bột chiên xù, các bạn sử dụng một gói 100g là đủ nha. Phô mai bột nè, khoảng 100g. Các bạn tìm mua ở siêu thị hoặc cửa hàng tiện lợi đều có bán. Hoặc nếu không có, các bạn tìm mua ở các cửa hàng bán nguyên liệu để làm bánh. Một ít tương ớt để ăn kèm nè. Rồi mình bắt tay vào làm luôn nè. Mình dùng một cái tô cho 2 quả trứng vào, đánh cho tan đều và để qua một bên. Mình cho nửa bịch bột chiên giòn vào tô. Mình dùng một cái tô khác cho nửa bịch bột chiên giòn vào. Và mình dùng một cái tô khác nữa cho luôn phần bột chiên xù. Trước khi cho vào tô, các bạn dùng cái cán chày đập nhẹ cho bột chiên xù hơi nát ra. Khi mình áo đậu hũ sẽ dễ kết dính hơn. Kế tiếp là mình sẽ sơ chế cái phần đậu hũ non. Các bạn cắt thành từng khối vuông vừa ăn. Không lớn quá nha, vì khi mình cắt lớn thì khi mình chiên, đậu ở bên trong nó mềm quá không ngon. Còn nếu mà mình cắt nhỏ quá thì đậu nó sẽ dễ nát lắm các bạn. Mình cắt khối vuông như vậy là vừa rồi nè. Mình sẽ không nêm gia vị gì vào đây, vì trong bột chiên giòn đóng gói đã có một ít muối và một ít gia vị. Nó hơi mặn mặn rồi. Với lại khi mình chiên xong thì mình sẽ áo một lớp bột phô mai rất là vừa ăn đó các bạn. Bây giờ thì mình lấy miếng đậu hũ nè, thấm qua trứng cho ướt. Rồi mình áo qua một lớp bột chiên giòn. Rồi cuối cùng là mình áo qua bột chiên xù. Làm vậy thì bột chiên xù nó sẽ kết dính vào cái miếng đậu hũ dễ dàng hơn, làm cho miếng đậu hũ giòn hơn, đồng thời tạo bề mặt nhám để cho khi mà mình tẩm phô mai thì nó sẽ dễ dàng bám hơn. Các bạn dùng bao tay làm nha. Khi mình áo qua bột chiên xù, các bạn dùng tay bóp nhẹ cho miếng đậu hũ được dính chặt hơn nè. Các bạn làm như vậy cho đến hết chỗ đậu hũ này luôn. Mình làm xong rồi nè. Giờ thì mình sẽ bỏ vào ngăn đông tủ lạnh khoảng 30 phút cho đậu hũ nó săn lại. Khi mình chiên nó sẽ không bị vỡ. Rồi sau 30 phút rồi bây giờ mình sẽ lấy đậu hũ ra để chiên nha các bạn. Khi chiên thì mình sẽ cho ngập dầu, giúp đậu hũ sẽ giòn hơn và ít ngấm dầu hơn. Khi dầu sôi tim nè, nóng già thì các bạn sẽ cho đậu hũ vào nha. Nếu mà lượng dầu ít quá thì phần trên của miếng đậu hũ sẽ ngấm dầu làm cho đậu hũ bị mềm á. Nên mình đừng có tiết kiệm dầu nha các bạn. Dầu này mình sẽ lược lại và dùng được nữa nha. Các bạn chiên với lửa vừa thôi. Khi mà thấy đậu gần vàng thì mình giảm lửa, nhưng mình vẫn giữ cho dầu sôi đều trong chảo nha các bạn. Thơm quá các bạn ơi. Lưu ý các bạn khi mình chiên á, thì mình nên nhẹ nhàng thôi nha, vì miếng đậu hũ rất là mềm, dễ vỡ. Các bạn đợi cho nó vàng một mặt rồi mình mới trở qua mặt còn lại. Nó vàng như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt ra nha. Các bạn nhớ chuẩn bị một cái giấy thấm dầu nha các bạn. Rồi mình sẽ vớt ra mà để ở trên giấy thấm dầu. Xong rồi bây giờ mình tắt bếp và mình vớt luôn miếng cuối cùng ra luôn. Phải vàng đều như vậy nè các bạn. Nhìn ngon ha. Chiên như vậy là dùng được rồi đó. Nhưng mình sẽ biến tấu một chút xíu nè, là mình sẽ lăn những cái miếng đậu hũ này qua phô mai bột thì rất là hấp dẫn luôn á.
Mình sẽ đổ phô mai bột này vô một cái tô hoặc một cái dĩa để dễ làm nha các bạn. Mùi của phô mai thơm quá các bạn ơi. Mình sẽ lăn khi miếng đậu hũ còn nóng nha. Phô mai sẽ dễ dàng bám hơn. Mình lăn qua như vậy nè. Và xong rồi mình sẽ xếp qua đĩa có trang trí sẵn nè. Các bạn cứ tiếp tục làm. Lăn miếng đậu hũ qua phô mai cho đều. Cho phô mai bám đều trên miếng đậu hũ. Rồi mình làm xong rồi nè các bạn. Mùi thơm bốc lên từ những miếng đậu hũ vàng ươm, thiệt là hấp dẫn luôn. Không đợi lâu nữa đâu, bây giờ mình thử nha, mình mời các bạn. Đậu hũ giòn rụm luôn, mùi thơm của phô mai mặn mặn, bên trong thì độ mềm vừa phải. Mùi thơm và béo béo của đậu hũ non rất là thích luôn á. Chúc các bạn làm thành công với món ăn này nha, để thiết đãi gia đình và bạn bè. Mình nghĩ mọi người sẽ rất là thích luôn á. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để nhận được những video mới nhất.